Thada Kundala Kesa, nữ du sĩ biện tài. Ở Rajagaha, kinh đô xứ Magadha, có một cô gái tên là Thada, con duy nhất trong một gia đình thương gia giàu có. Cha mẹ cô giữ cô trên lầu cao nhất của dinh thự 7 tầng, bởi vì cô có tâm tính đam mê cuồng nhiệt, nên họ sợ tuổi dậy thì dễ động tình có thể gây cho cô con gái nhiều rắc rối. Ngày nọ, Thada nghe có tiếng ồn ào dưới đường. Nhìn qua cửa sổ, cô thấy một phạm nhân đang bị áp tải đến nơi hành quyết. Anh ta là một thanh niên can tội trộm cướp. Vừa mới nhìn anh ta, cô cảm thấy yêu thương ngay. Cô nằm liệt ra giường và quyết không ăn uống gì cả nếu như không lấy được anh ta làm chồng. Mặc cho cha mẹ năn nỉ, cô bỏ ý định điên rồ này, nhưng không lay chuyển được cô. Thế là người cha đành phải tìm cách hối lộ người gác ngục để đem chàng thanh niên về dinh thự của ông. Người gác ngục làm y theo lời ông, đem một gã vô gia cư vào thay cho tên tội phạm. Vị phú thương cho tên trộm cưới con gái của mình, hy vọng rằng sẽ thay đổi được cuộc đời tốt đẹp như vậy, tâm tính anh ta cũng sẽ tốt đẹp lên. Tuy nhiên, ngày sau lễ cưới, chú rể đã bị ám ảnh với ý muốn chiếm đoạt các trang sức quý giá của vợ. Anh ta nói với vợ rằng, hôm bị dẫn đến nơi hành quyết, anh có khấn nguyện nếu thoát được tử hình, anh sẽ dâng cúng lễ vật cho một vị thần núi nào đó. Anh ta thuyết phục vợ, trang điểm với tất cả trang sức đắt giá nhất trên người và một mình cùng chồng đi đến hang của vị sơn thần ở trên đỉnh núi cao rất dốc. Khi họ đến vách núi cao có tên là vực thẳm của các tên cướp, nơi vua cho xô các tội phạm xuống vực sâu, người chồng đòi cô cởi hết các nữ trang trao cho mình. Lúc ấy, Thada rõ bộ mặt thật của chồng. Cô bình tĩnh và khôn ngoan, nghĩ ra thật nhanh một cách thoát hiểm. Cô xin chồng cho phép cô bày tỏ sự phục tùng cuối cùng. Rồi cô ôm anh ta, lấy hết sức, xô hắn xuống vực sâu. Thân thể nát tan từng mảnh. Tâm tư bị đè nặng bởi hành động tội lỗi quá tàn khốc của mình. Thada không còn muốn trở lại đời sống thế tục, bởi những ham muốn dục tình và nhung lụa của cải không còn ý nghĩa gì với cô nữa. Do đó, cô quyết định sống đời du sĩ lang thang. Lúc đầu, cô tu theo đạo giai khổ hạnh, và để tự mình trừng phạt mình, cô nhổ tận gốc hết mái tóc đang thọ khi quá trình xuất gia của mình. Nhưng rồi tóc mọc lại và quăn tít lại. Vì thế cô có biệt danh là Kunda La Kesa, nghĩa là tóc quăn. Tuy nhiên, cô không tìm được giải pháp thỏa đáng trong các giáo lý của đạo giai. Cho nên sau đó cô trở thành một du sĩ độc hành. Lang thang khắp xứ Ấn, cô viếng thăm nhiều đạo sư nổi tiếng để học hỏi giáo lý. Do đó, tiếp thu được một vốn kiến thức tinh hoa sâu sắc và phong phú về tôn giáo và triết lý. Cô trở thành một luận giả tài ba về tranh biện. Và chỉ trong một thời gian ngắn, đã nổi tiếng là một trong những nhà tranh luận xuất sắc nhất của Ấn Độ. Mỗi lần đi vào một tỉnh thành nào, cô đều vung một đống cát, cắm một nhánh hồng táo lên trên, làm dấu hiệu thông báo sự có mặt của mình. Bất cứ ai muốn tham gia tranh luận với cô thì phải đáp lời mời bằng cách giẫm chân lên ụ cát. Ngày nọ, cô đến thành Sawathi, lại vung đống cát nhỏ của cô. Lúc đó trưởng lão Sariputta đang ngụ tại tỉnh xá Jetavana. Ngài nghe tin có một du sĩ Thada đến thành để tới độ cô. Ngài bảo vài đứa trẻ đến giẫm chân lên đống cát tỏ ý muốn tranh luận. Thada liền đi thẳng đến Jetavana, lòng tự tin sẽ đắc thắng. Theo sau cô rất đông người hiếu kỳ. Cô đưa ra rất nhiều câu hỏi và câu nào cũng được trưởng lão trả lời thỏa đáng, cho đến khi cô chẳng còn gì để hỏi nữa. Rồi đến lượt ngài Sariputta hỏi cô. Ngay câu hỏi đầu tiên đã đánh động tâm cô, đó là thế nào là một? Cô lặng im, không thể nào xác định được một ý nghĩa sâu xa của trưởng lão trong câu hỏi đơn giản này. Chắc là cô đang suy đoán được rằng ngài không có ý hỏi về một vị thượng đế, một vị phạm thiên, một đấng toàn năng nào. Vậy thì là cái gì? Câu trả lời là vật thực. Bởi vì mọi chúng sanh đều nhờ vật thực mà tồn tại sống còn. Thada chịu thua và xin lời giải đáp. Nhưng Sariputta chỉ trả lời sau khi Thada chịu xuất gia theo đạo Phật.
Thế rồi Ngài gửi cô đến Ni chúng để thọ giới tỳ kheo ni. Chỉ vài ngày sau, Thách Đa đắc thánh A-la-hán. Giai thoại về Thách Đa được gặp giáo pháp nhưng được ghi trong chú giải Kinh Pháp Cú. Những câu kệ của Thách Đa trong Trưởng lão Ni kệ lại trình bày theo một hình ảnh khác. Trước ta sống một y, tóc nhổ thân đầy bụng, không lỗi xem có lỗi xem là không. Một ngày ta rời cốc, trên ngọn núi linh thú, ta thấy Phật vô ế, dẫn đầu chúng tỳ khưu. Ta phủ phục quỳ gối, chắp tay đảnh lễ Ngài, hãy đến này Thách Đa, và ta thọ đại giới. Theo lời thuật lại này thì Thách Thách Đa được gặp Đức Thế Tôn không phải là ở Savatthi, mà ở trên núi linh thú gần Jaragatha. Thách Đa không thọ giới theo nghi lễ truyền thống chính thức mà chỉ do lời gọi trở thành tỳ khưu ni từ bổn sư. Cuộc nói chuyện giữa Đức Phật không được ghi rõ trong các câu kệ Thejithagat, nhưng chắc chắn Thách Đa đã chứng ngộ thật nhanh chóng, vì sau này Đức Phật có tuyên bố Thách Đa là tỳ khưu ni đệ nhất về tóc trí. Chú giải trưởng lão Ni kệ kết hợp cả hai trường hợp trên và đưa ra lời giải thích. Sau khi được trưởng lão Sariputta nhiếp phục Thách Đa, đảnh lễ Ngài và được Ngài dẫn đến ý kiến Đức Phật, bổn sư biết căn cơ của Thách Đa, đã chín mùi nên thốt ra một pháp kệ. Dù nói ngàn câu kệ nhưng không chút lợi ích, tốt hơn nói một câu nghe xong được tịnh lạc. Khi bài kệ kết thúc, Thách Đa chứng quả A-la-hán đồng thời với một khả năng tuệ phân tích. Liền sau đó cô xin xuất gia. Đức Phật chấp nhận và gửi cô đến ni chúng để thọ giới xuất gia theo nghi lễ chính thức. Kinh Apadana, tiểu bộ kinh tập 13, đưa thêm một giải thích khác về việc chứng ngộ của Thách Đa. Sau khi Thách Đa xuất gia theo giáo phái Jain, cô chuyên cần tu học giáo lý. Một hôm, cô đang ngồi một mình chú tâm suy nghiệm về triết học. Một con chó đến gần, miệng ngậm một bàn tay người, bị xẻo ra và đặt xuống ngay trước mặt cô. Khi nhìn bàn tay đầy dòi bọi lúc nhúc, cô cảm nhận một sự chấn động trong tâm linh sâu xa. Trong niềm cảm xúc, cô tìm hiểu xem ai có thể giải thích ý nghĩa của sự kiện này. Thắc mắc của cô dẫn cô đến gặp tỳ khưu và chư vị, đem cô đến ý kiến Đức Thế Tôn. Thế rồi Ngài dạy tôi giáo pháp, ngũ uẩn căn trần 18 giới, tôn sư giảng giải về thân bất tịnh, về vô ngã khổ, vô thượng, thính pháp từ kim khẩu Đức Thế Tôn. Tôi được thấy chánh pháp thuận khiết, đã thấu hiểu pháp bảo chân chánh. Tôi xin xuất gia và thọ giới, được thỉnh cầu tôn sư, bèn nói, con hãy đến đây, này Thách Đa. Sau khi thọ nghi thức xuất gia, tôi quan sát một dòng nước nhỏ, nhìn theo dòng nước rửa chân này, tôi thấy được tiến trình sanh diệt, rồi thấy rằng mọi pháp khởi sanh, đến có cùng bản chất như vậy. Ngay tức khắc tâm tôi giải thoát, chấm dứt mọi tham ái bám níu, bậc tối thắng bèn ca ngợi tôi là tỳ khu ni đệ nhất tóc trí. Hai câu kệ chót nói về nhân duyên Đức Phật tuyên bố Thách Đa là tỳ khu ni đệ nhất về tóc trí, nhanh chóng chứng ngộ giáo pháp. Đây là một danh hiệu cao thượng. Thách Đa cùng chia sẻ với tỳ khu Thahiya. Bahiya được chứng đắc A-la-hán chỉ trong chốc lát sau khi Đức Thế Tôn dạy ông tu tập như sau. Trong cái thấy chỉ có cái thấy, trong cái nghe chỉ có cái nghe, trong cái cảm thọ chỉ có cảm thọ, trong cái thức tri chỉ có cái thức tri. Do vậy, này Tha Hy Giá, ông không còn ở chỗ ấy. Vì rằng này Ba Hy Giá, ông không còn đời này, không còn đời sau, không còn đời chặng giữa, như thế là đoạn tận khổ đau. Cả hai đều nắm bắt được sự thật tối hậu, nhanh chóng và quán chiếu thâm sâu, đến nỗi chỉ trong thoáng chốc, từ một người phàm trở thành một bậc thánh A-la-hán giác ngộ hoàn toàn. Đoạn cuối cuộc đời của Thách Đa dành cho sứ mạng hoằng pháp du hành khắp miền quê trên vùng Bắc Ấn để giảng dạy giáo pháp và hướng dẫn người khác đạt được cứu cánh giải thoát như chính mình đã thành tựu được. Thoát nhiễm ô. Trong 50 năm, tôi du hành khắp Anga và Magadha, trên khắp miền Waji, Kashi, Kosala. Tôi khất thực thức ăn quốc độ. Vị tính nam ấy thật thiện trí cúng dường Thách Đa một chiếc y, nên gieo trồng được nhiều công đức bởi Thách Đa đã diệt tận chấp thủ.